Cảnh báo, video sau đây có nội dung truyền tải một con game có thể gây nghiện. Xin các quý anh em vui lòng giữ vững một tinh thần tỉnh táo và chuẩn bị một tâm hồn đẹp để có được cho mình những quyết định đúng đắn. Xin cảm ơn. Ê mày, chơi game nhiều cũng chán hả? Ủa, tao tưởng mày chơi không biết chán. Không, ý tao á là chơi một game á thì chán, nhưng mà chơi nhiều game á thì vui. Vậy thì kiếm game khác chơi đi, nói tao làm chi. Trời ơi, tại đây không biết có game nào mới không? Mà mày biết cái game nào mà nó kiểu đa vũ trụ, kiểu Doctor Strange Marvel đồ không? Kiểu ảo ma Canada, CUK cái thứ đồ á. Nhưng mà cái game đó kiểu mình có thể làm thần, làm god được không? Kiểu ở cái thế giới này tao quá là phế đây, nên là kiểu tao muốn ở trong game mình có thể cầm đầu thiên hạ rồi đó. Mày bị điên à? Nhưng mà cái game nó phải cute nha, kiểu có thể phép thuật đánh nhau xì đùng gì cũng được, nhưng mà nó phải cute nha. Nè nha, vừa phải thôi nha, quá đáng lắm mà đó, yêu cầu cái game gì khùng điên vậy. Thì mình hỏi vậy thôi, có thì có, không có thì mày kiếm cho tao chơi, đời chán quá. Là trời, rồi, đợi xíu để tìm cho nha, ok. 2000 years later. Rồi nè, game này hay nè, đúng yêu cầu mày luôn đó, chơi đi. Ủa rồi không hướng dẫn, không có chỉ dẫn gì luôn, rồi sao biết chơi? Alo. Trời ơi, mệt mỏi thật sự luôn á cái con này. Rồi ok, bây giờ tập trung nha, hướng dẫn đúng một lần thôi nha. Well, welcome to Aberon. Chào mừng các bạn đã đến với tựa game Aberon, nơi mà bạn sẽ hóa thân thành một vị thần và sự tồn vong của các nền văn minh là đều nằm ở trong tay của bạn. Và Aberon có thể được xem là một god game đầu tiên trên blockchain tính đến thời điểm hiện tại. Và có thể là một vài bạn đang thắc mắc là god game là gì, đúng không? Thì theo như những gì mà mình hiểu và những gì mà mình tìm hiểu á, thì god game hay còn được gọi là trò chơi mô phỏng thần thánh. Đây là một dạng game đời sống nhân tạo để bạn ở một cái vị trí là kiểm soát tất cả mọi thứ trên một cái diện rộng, và bạn sẽ trong vai trò là một thực thể thần thánh với sức mạnh siêu nhiên nào đó, hoặc bạn cũng có thể là một nhà lãnh đạo tài ba, hoặc đôi khi cũng sẽ không có một cái nhân vật cụ thể nào cả. Và khi mà bạn làm thần, làm god á, thì đương nhiên nhiệm vụ của bạn sẽ là làm sao để mà chăm bẵm cho thần nhân của mình, cũng như là phát triển hành tinh của mình một cách tốt nhất. Ok, và trước khi nói về gameplay của Aberon thì Alice xin được phép giới thiệu cho mọi người về những NFT. Hiểu nôm na nó sẽ là những cái item sẽ có ở trong game nhé. Đầu tiên đó chính là planet, hay còn được gọi là các hành tinh. Thì hành tinh sẽ là một yếu tố vô cùng quan trọng để mà bạn có thể tham gia vào game, tại vì bạn chỉ có thể chơi game khi sở hữu ít nhất một hành tinh mà thôi. Và mỗi một hành tinh nó sẽ có những cái loại nguyên tố cũng như là cái thế thần riêng. Thế thần mình sẽ gọi là avatar nhé. Và nó sẽ cho phép bạn sở hữu một cái bộ bài với những kỹ năng vô cùng độc đáo. Tiếp theo thì mỗi một cái hành tinh nó sẽ có một cái hầm ngục riêng, mình sẽ gọi đó là dungeon nhé. Thì nó sẽ cho phép bạn khám phá cũng như là có thể mở khóa thêm các Dude Apostle. Còn Dude Apostle là gì tí nữa thì mình sẽ giải thích thêm cho các bạn nhé. Và cuối cùng là dành cho những bạn nào có vốn ban đầu ít, hoặc là các bạn ngại đầu tư vào các game á, thì các bạn có thể sở hữu cho mình những cái seed planet được mượn từ các guild để mà bạn có thể trải nghiệm game mà không cần tốn phí. Sẽ có tổng cộng là 15 loại hành tinh với 4 cấp độ hiếm. Cấp độ thứ nhất là xịn nhất là pure với 4 loại, đó là đất, nước, lửa và không khí. Cấp độ hiếm thứ hai là dual, là xịn nhì, là sự kết hợp của hai nguyên tố như là nước và đất, lửa và đất, đất và không khí, lửa và nước, nước và không khí, lửa và không khí. Loại hiếm thứ ba là uncommon, với sự kết hợp của ba nguyên tố three element bao gồm 4 loại. Mountainous là sự kết hợp của lửa, nước và đất. Foresty là sự kết hợp của nước, không khí và đất. Wasteland là sự kết hợp của lửa, đất, không khí. Và cuối cùng là Oasis là sự kết hợp của nước, lửa và không khí. Cấp độ hiếm cuối cùng đó là common, với sự kết hợp của 4 nguyên tố four element mix. Nó có một loại duy nhất, đó là normal. Hiện tại thì một hành tinh đang có giá sàn là 0.22 ETH tính từ thời điểm mà mình quay video này, và hành tinh xịn nhất đã từng được mua với giá là 6.6 ETH. Là trời mắt thiệt sự luôn á. Và NFT thứ hai đó chính là một cái item mà lúc nãy mình có nhắc tới, đó chính là Apostle. Thì Apostle là những dude đặc biệt có thể dùng để tham chiến cùng với avatar. Apostle sẽ có 12 class bao gồm Warrior, Mage, Rogue, Bard, Hunter, Priest, Summoner, Dragon, Knight, Berserker, Shaman và Guardian. Và mỗi một class thì lại có một bộ thẻ bài kỹ năng riêng để có thể hỗ trợ cho avatar. Các Apostle có thể kết hợp với nhau để tạo nên một cái thể mới sẽ có chỉ số tốt hơn và bộ kỹ năng khác. Khi vận hành hành tinh thì bạn có thể tìm thấy những Apostle hiếm hoặc cực hiếm khi mà khai phá các hầm ngục là các dungeon. Và hiện tại thì các bạn có thể mua Apostle trên OpenSea và nó sẽ có số lượng giới hạn thôi nha.
Và NFT thứ ba đó chính là Star. Thì Star có thể được xem giống như là land ở trong các NFT game khác vậy á. Và mỗi một star các bạn có thể sở hữu nó thông qua cái rương gọi là Stella Tabula. Mình không biết đọc vậy có đúng hay không nhưng mà cứ tạm đọc là như vậy ha. Và nó sẽ được dự kiến là mở bán vào quý 2 năm 2022 này. Còn thời gian, ngày giờ cụ thể chi tiết như thế nào á thì mình không biết, không có nhớ nữa. Và mỗi một loại star nó sẽ có đặc tính và độ hiếm riêng, giúp cho người sở hữu có thêm được phần thưởng thụ động khi mà sở hữu nó. Mỗi star sẽ có ít nhất một quỹ đạo trong một hành tinh và các hành tinh đó phải thuộc quỹ đạo đó để có thể được nhận các lợi ích mà star mang lại. Đồng thời thì các quỹ đạo này cũng có thể được người sở hữu cho thuê nếu như mà họ không dùng đến, và chủ sở hữu sẽ nhận được phần thưởng từ các hoạt động của người thuê. NFT thứ tư đó chính là Relics. Thì khi mà bạn thực hiện cái quá trình Armageddon, thì Armageddon là gì tí nữa mình sẽ giải thích sau nhé. Thì bạn có thể lựa chọn là chuyển các vật phẩm và Apostle thành các Relic. Và các Relic có thể là Apostle này, có thể là vật phẩm, thẻ kỹ năng, đồ trang trí hoặc là các Planetary Wonders. Để có thể mint ra được một Relic thì bạn sẽ cần phải sử dụng token in game, đó chính là Aperos. Và những cái Relic này bạn có thể sử dụng để mà bắt đầu chu kỳ của một hành tinh mới. Thì hiểu đơn giản là bạn sẽ sở hữu thêm một cái planet nữa đó. Và sau khi hoàn thành cái chu kỳ kích hoạt hành tinh này thì Relic nó sẽ chuyển về trạng thái ban đầu của nó, đó là những cái vật phẩm lúc nãy mình có kể hoặc là Apostle. Và khi mà bạn muốn kích hoạt thêm một cái chu kỳ hành tinh khác thì bạn sẽ phải chuyển nó lại thành Relic, và đương nhiên lúc này nó sẽ yêu cầu nhiều cái token Aperos hơn. Rồi, đến với phần thú vị nhất của video ngày hôm nay, đó chính là về gameplay của Aberon. Thì khi bạn là một vị thần, bạn sẽ làm gì trong Godiverse là vũ trụ của Aberon? Trong trò chơi, với chế độ chơi thứ nhất là Planetary thì bạn sẽ cần phải sở hữu cho mình một planet, tức là một cái hành tinh cho riêng mình. Và nó sẽ có sẵn một cộng đồng nhỏ các cư dân trên hành tinh đó được gọi là Dude. Đây là những sinh vật được tạo hình rất là mũm mĩm và dễ thương. Và khi bắt đầu trò chơi thì bạn có nhiệm vụ là chuyển những Dude này thành tín đồ bằng cách là lắng nghe các yêu cầu của họ và thực hiện các phép màu. Phép màu sẽ gắn liền với 4 nguyên tố cơ bản, đó là đất, nước, không khí và lửa. Thông qua các nguyên tố này, bạn có thể định hình thế giới và các Dude sẽ phản hồi tương ứng. Bạn có thể tạo mưa để Dude trồng trọt, phá núi để Dude có quặng để xây dựng các thành phố, hoặc là bạn có thể tặng Dude một quả cầu lửa nếu như mà nó làm bạn không vui. Và để có thể sử dụng được phép màu thì bạn sẽ cần phải sử dụng Eden. Khi bạn lên cấp Eden thì nhiều phép màu sẽ mạnh hơn và các chức năng của hành tinh sẽ được mở khóa. Các phép màu chính có thể được kết hợp với nhau để tạo thành các phép màu mới. Ví dụ như không khí và nước sẽ tạo ra băng, mở ra các tiềm năng mới với môi trường và xã hội Dude của bạn. Ngoài ra, khi bạn sử dụng Eden để phát triển hành tinh thì bạn có thể thêm các thẻ kỹ năng mới và thú vị vào bộ bài chiến đấu của mình dùng để chơi trong chế độ chơi thứ hai. Và có một điều thú vị nữa, đó chính là việc bạn sử dụng phép màu nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp, quyết định đến các bản chất, cái bản ngã của vị thần của bạn. Tức là khi mà các Dude cầu nguyện á, nếu như mà bạn đáp lại những cái lời cầu nguyện đó bằng sự nhân từ hướng thiện thì hành tinh của bạn sẽ trở nên tươi đẹp. Và ngược lại, nếu như mà bạn cứ liên tục trừng phạt các Dude tại vì tụi nó không nghe lời á, thì bạn sẽ chẳng khác nào một vị thần độc ác và hành tinh của bạn sẽ chẳng khác nào một cái địa ngục trần gian cả. Và các Dude nó sẽ phản ứng khác nhau với lại những cái phép màu cũng như là các đồ vật được tạo ra ở trong hành tinh. Và việc của bạn là làm sao để mà tìm ra cách để có thể đáp ứng được những cái yêu cầu đó của tụi Dude. Và khi mà bạn đáp ứng được yêu cầu đó thì Dude nó sẽ xem bạn như là một vị thần và dần dần bạn sẽ thu thập được nhiều Dude hơn. Và một khi bạn đã tập hợp đủ tín đồ Dude, bạn có thể triệu hồi thế thần là Avatar từ hành tinh của bạn để tham chiến và khám phá thế giới Aberon trong chế độ chơi thứ hai là Combat. Avatar sẽ có 3 class, đó là The Fury, đấu sĩ, The Wisdom, pháp sư và The Fate, người dẫn đầu có các phép hỗ trợ. Mỗi hành tinh là một NFT nên nó sẽ có những đặc điểm riêng, từ đó Avatar sẽ có một bộ thẻ bài chiến đấu riêng tùy thuộc vào class và hành tinh của Avatar đó. Thậm chí bạn có thể tìm thấy thẻ kỹ năng ở một nơi đen tối nào đó trong Godiverse. Bộ kỹ năng của Avatar bao gồm 3 skill chủ động, C skill thuộc về class và 2 skill bị động thuộc về nguyên tố của hành tinh. Trong một trận chiến thì người tham chiến sẽ là Avatar và 4 Apostle. Minh họa hợp lý liền đúng không? Ok. Thì Apostle là những cái cá thể Dude ưu tú được thần chính là bạn lựa chọn đó. Và nó sẽ có tổng cộng là 12 class cho Apostle. Và mỗi một class thì nó sẽ có một cái bộ thẻ bài kỹ năng riêng để mà hỗ trợ cho Avatar. Và ở trong chế độ chơi thứ hai này thì game sẽ chơi theo dạng thẻ bài hành động nhập vai, Action RPG theo thời gian thực. Khi chơi, bạn sẽ trực tiếp điều khiển Avatar, còn Apostle sẽ tự hành động độc lập để tham gia các chế độ như PvP, chơi đơn trong đấu trường thiên hà, hoặc PvE trong dungeon. Và cuối cùng là chế độ nhiều bạn theo nhóm như là guild đối với guild, guild đối với environment và eSport. Khi bắt đầu một trận chiến thì bạn sẽ được chia cho một bộ thẻ bài bao gồm cả thẻ kỹ năng của Avatar và Apostle. Sau khi sử dụng một thẻ bài, bạn sẽ được nhận một thẻ bài mới và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết trận chiến.
Ngoài ra thì Aberon cũng có cơ chế cho phép bạn tạo thêm hành tinh mới, đó là nếu như mà bạn có 2 hành tinh thì bạn có thể breeding, tức là phối giống nó để tạo ra một hành tinh khác. Nghe thì kiểu nó hơi dị và nó hơi ngớ ngẩn, nhưng mà ok, đó là sự thật nha mọi người, đó là cơ chế của game ha. Và dần về sau, khi mà hành tinh của bạn nó đã phát triển hết mức có thể rồi và nó đã ổn định á, thì bạn có thể chọn cái nút là reset lại hành tinh, và cái quá trình này nó sẽ gọi là Armageddon, tạm dịch ra tiếng Việt đó là tận thế ha. Và bạn cũng đừng lo khi mà bạn bấm cái nút reset, nó không có nghĩa là bạn sẽ phải chơi lại từ đầu hết đâu. Vậy thì những cái lợi ích mà cái việc Armageddon này mang lại là gì? Đầu tiên đó là bạn sẽ nhận về Soul Gem dùng để nâng cấp Spirit Core. Thứ hai là nó sẽ cung cấp cho bạn token Anima để bạn có thể thực hiện Armageddon mỗi tuần trên mỗi hành tinh. Cuối cùng là sẽ chuyển đổi các đối tượng trò chơi bạn kiếm được thành Relic NFT. Tiếp theo là đến với phần tokenomics của Aberon. Đây là một phần cực kỳ thú vị luôn á mọi người. Tại vì sao? Tại vì nó có đến 3 token trong hệ sinh thái của mình lận. Đó chính là Aberos, Anima và Singularity. Vậy thì 3 token này nó sẽ có những chức năng như thế nào? Đầu tiên sẽ là token Aperos. Đây sẽ là token quản trị của Aberon và holder sẽ có thể bầu chọn để góp một phần vào việc phát triển tương lai của game. Nó sẽ có nguồn cung cố định và việc phát hành token sẽ theo từng giai đoạn. Khi phát hành hết token thì một phần sẽ được thưởng cho các giải đấu PvP và làm phần thưởng cho bạn khi hoàn thành các Galactic Event như là diệt World Boss. Aperos sẽ được sử dụng trong Breeding, Celestial Construction, rèn thiết bị và thẻ kỹ năng cho avatar, biến Apostle và các vật thể trong môi trường thành Relic. Token thứ hai sẽ là Anima. Đây sẽ là token thưởng ở trong game và nó sẽ có nguồn cung không cố định. Token sẽ được tạo ra khi bạn hoàn thành một nhiệm vụ trong game như là hoàn thành dungeon, thắng PvP và bạn có thể nhận được số lượng lớn Anima khi mà thực hiện Armageddon. Anima có thể được sử dụng trong Breeding, Celestial Construction hoặc là Chrono Merging. Token cuối cùng cũng là token đặc biệt nhất của game, đó chính là Singularity. Đây là token cao cấp của Aberon phân phối trong các sự kiện quy mô lớn. Bạn có thể kiếm Singularity bằng cách là tham gia vào các Galactic Event, World Boss, Guild với Guild, và chủ sở hữu Singularity có quyền truy cập vào các địa điểm, cửa hàng và giàu farming cực kỳ hấp dẫn. Nó còn dùng để unlock những cái season mới, những cái chế độ chơi mới, những kỹ năng cũng như là những cái chức năng mới. Mục đích của Aberon muốn giới thiệu cái token thứ ba này là để thúc đẩy một cái lối chơi cấp cao. Tức là bạn chỉ có thể kiếm được token khi mà bạn sẽ cam kết tham gia và chơi trong liên minh thôi. Và họ tin rằng về lâu về dài, cái mà có thể giúp cho game tiếp tục phát triển đó chính là một cái cộng đồng đam mê game thật sự. Và mục đích họ làm ra token thứ ba này cũng chỉ là để thưởng cho những cái người đặc biệt này thôi. Về lộ trình thì nhóm đã đề ra kế hoạch trung hạn 2 năm. Tháng 4 vừa rồi và tháng 5 sắp tới sẽ là những tháng cực kỳ đáng chú ý khi mà pre-sale Planet NFT nè, rồi sự kiện ra mắt token cũng như là bản game alpha sẽ được ra mắt trong khoảng thời gian sắp tới luôn. NFT pre-sale đầu tiên của Aberon đó chính là Planet NFT đã được bán vào ngày 14 tháng 4 năm 2022, trong khi Star NFT là Land sẽ được pre-sale vào tháng 6, còn Spirit Core NFT sẽ được pre-sale vào tháng 8. Bản Private Beta sẽ bắt đầu vào tháng 7 năm 2022 và sự ra mắt chính thức của trò chơi sẽ rơi vào tháng 10 năm 2022. Và họ cũng dự định là sẽ cho ra mắt token Aberos vào cuối tháng 5 hoặc là tháng 6 luôn. Bên cạnh đó thì họ cũng sẽ cho ra một bộ sưu tập merchandise là những cái con vịt cute, những cái con đút đó mọi người, như là gấu bông, và mọi người có thể mua nó về để ôm ha. Rồi đó, hiểu game chơi như thế nào chưa? Thì cũng hiểu sơ sơ á, nhưng mà chắc là đợi game ra xong rồi chơi game như thế nào thì mới hiểu được hết. Mà nói lại nha, cái này không phải là lời khuyên đầu tư nha má. Cái này là thông tin tao tổng hợp, tao giới thiệu, tao hướng dẫn cho mày hiểu thôi. Còn việc mà mày muốn bỏ tiền ra để mà mày mua NFT hay là mày muốn mượn Shift Planet từ Guild để mà mày chơi á, thì đó là việc của mày. Ok la? Ok la, ok bạn yêu luôn. Rồi nếu như mà thấy hay á thì vô bấm like rồi bấm subscribe cho kênh YouTube của Asian A giùm cái đi. Hay vậy coi từ nãy tới giờ luôn mà không like được một cái, buồn hết sức. Gọi like liền nè, ok.